Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Sau một mùa Tết với những món ăn chứa nhiều tinh bột và dầu mỡ, hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một món chè mát lạnh giải ngán cho mùa Tết. Đó là món chè thạch xương sáo ngũ sắc, vừa ngon vừa đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Nguyên liệu không thể thiếu trong món chè này là xương sáo. Trước tiên, mình sẽ lấy 1 lít nước cho vào son, thêm vào 100g đường cát. Đây là gói xương sáo Hana sử dụng. Mình sẽ cho hết 50g bột xương sáo vào khuấy đều và để khoảng 10 phút. Tiếp theo, mình cũng chuẩn bị phần rau câu ăn kèm. Hana cho vào son 700ml nước, thêm vào 8g bột rau câu giòn. Mình cũng khuấy đều và để khoảng 30 phút cho rau câu nở. Sau 10 phút, mình sẽ bắt son xương sáo lên bếp, dùng phới lòng khuấy ở lửa vừa. Mình vừa đun mình vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Mình cứ tiếp tục khuấy như vậy. Khi hỗn hợp chuyển sang màu đen bóng và có rất nhiều khói bốc lên thì mình tắt bếp. Chuyển son xương sáo ra ngoài. Mình sẽ khuấy theo khoảng 2 phút nữa cho hỗn hợp thật là mịn. Cho nước xương sáo vào khuôn. Sau đó mình sẽ để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng, hoặc cho tới khi xương sáo đông đặc lại hoàn toàn. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần rau câu. Mình sẽ bắt son rau câu lên bếp, khuấy đều và đậy nắp nấu ở lửa vừa cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều, đừng để khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ cho vào 70g đường cát, 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Mình khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn thì mình tắt bếp. Mình sẽ chia phần rau câu này ra làm 3. Màu sắc tùy ý cô bác, anh chị và các bạn chọn. Hana làm 3 màu: màu xanh của lá dứa, màu đỏ của siro dâu và màu vàng của chanh dây. Mỗi phần mình sẽ cho 2 muỗng canh nước màu vào, khuấy đều và để cho thật nguội. Sau đó mình sẽ để trong tủ lạnh khoảng 1 tiếng cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Món chè hôm nay Hana có sử dụng bột bán ăn kèm. Mình sẽ đun sôi khoảng 500ml nước. Sau khi nước sôi, cho 50g bột bán vào khuấy đều và nấu khoảng 8 phút, hoặc cho tới khi bột bán trong hoàn toàn. Mình sẽ tắt bếp, đậy nắp lại và để thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút, trút bột bán ra ngoài rây và rửa dưới vòi nước cho sạch chất bột bên ngoài, và mình để cho ráo nước. Nguyên liệu nấu sữa dừa ăn kèm, Hana sử dụng 400ml sữa tươi không đường, 100ml nước, 100ml kem sữa tươi, nếu không có mình dùng hoàn toàn nước cốt dừa cũng được, 220g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ khuấy đều và nấu sôi.
Vì phần này dùng sữa nên cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ canh đừng để sôi quá, sữa bị lợn cợn. Khi sữa bắt đầu sôi thì mình sẽ khuấy đều. Sau đó cho hết phần bột bán lúc nãy vào. Thêm vào 300ml nước cốt dừa, 50g dừa non bào sợi. Mình sẽ khuấy đều và đun sôi trở lại thì mình tắt bếp và để cho thật là nguội. Phần xương sáo và rau câu sau khi đông đặc lại hoàn toàn, mình sẽ đem ra ngoài cắt khối, lớn nhỏ tùy ý cô bác, anh chị và các bạn mình chọn nha. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng với Hana chuẩn bị xong món chè thạch xương sáo ngũ sắc. Để món chè trông được ngon hơn và hấp dẫn hơn thì Hana có làm thêm một ít hạt lựu và ăn kèm với một ít bánh lọt. Hạt lựu và bánh lọt Hana đã chia sẻ rồi, Hana sẽ để đường link phía dưới. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, mình xem lại giùm Hana nha. Cho một ít xương sáo vào chén, thêm một ít thạch rau câu, một ít bánh lọt, và hạt lựu ăn kèm. Chế thêm một ít nước cốt dừa, có dừa non bào sợi lên trên. Rắc thêm một ít đậu phộng rang giã nhỏ. Thêm một ít đá vào là mình đã có một ly chè thạch xương sáo ngũ sắc mát lạnh, vừa ngon vừa đẹp. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Mỗi tuần Hana sẽ chia sẻ món ăn vào 2 ngày thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.